Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Tiếp tục với chủ đề Chúa tể những chiếc nhẫn. Sau khi xây dựng một dàn khung chắc chắn bao gồm những giai điệu chủ đề cho từng yếu tố trong phim, Howard Shore bắt đầu xây dựng sự kịch tính cho từng khoảnh khắc bằng âm nhạc. Bắt đầu với những con quái vật trong truyền thuyết. Con quái vật này là Watcher in the Water, người canh giữ mặt nước. Ban đầu là tiếng dàn nhạc hòa cùng tiếng chuyển động của nước. Xen lẫn là từng nốt nhạc rơi chậm rãi, như một điều gì đó không ổn đang đến gần. Cho đến khi con quái vật xuất hiện. Một loạt những âm thanh chói tai vang lên. Đoạn nhạc này được Howard Shore ghi rõ trong bản nhạc là chơi tự do, tức là dàn nhạc có thể tùy chọn tốc độ và thứ tự các nốt để chơi thay vì chơi theo quy định của nhạc sĩ. Sau đó, bản nhạc càng lúc càng bao gồm nhiều nhạc cụ tham gia, qua đó sự căng thẳng được đẩy đến cực độ. Nhờ đó, mình có một bản nhạc thể hiện rõ sự hỗn loạn và kinh hoàng. Tiếp theo là đội quân Nazgûl. Đây từng là chính vị vua quyền lực cho đến khi họ bị chiếc nhẫn chi phối và biến thành ma nhẫn. Do đó giai điệu của họ vẫn mang vẻ quý tộc xa xưa, cộng thêm sự mạnh mẽ của một vị vua và cả sự tàn ác của thế lực bóng đêm. Sau đó, cảnh phim đột ngột cắt ngang bởi sự êm đềm trong giấc ngủ của Frodo và những người bạn. Và những ma nhẫn xuất hiện. Khoảnh khắc mối nguy hiểm qua đi, bản nhạc lại vang lên, và sau đó là tiếng thét giận dữ của ma nhẫn cùng với sự hoảng sợ của những chàng hobbit. Còn quái vật tiếp theo là Slope. Phân cảnh này, Gollum lừa Frodo vào hang ổ quái vật để chiếm đoạt chiếc nhẫn. Từ những bước chân đầu tiên, giai điệu nặng nề đã cảnh báo có điều gì đó không ổn. Giai điệu tăng cao và đột ngột giảm dần khi Frodo vào hang. Sau đó là một cảnh phim kinh dị khi Frodo nhận ra đây là đâu. Một chuỗi những âm thanh chói tai từ violin được kéo dài. Một giai điệu theo phong cách kinh dị của Bernard Herrmann. Trong những giờ phút tối tăm, Frodo tìm thấy ánh sáng từ Galadriel tặng cậu. Giai điệu lúc này bắt đầu nhẹ nhàng hơn.
Nhưng ánh sáng đó mang đến hy vọng cho Frodo, nhưng cũng đồng thời đem thứ đang núp trong màn đêm hiện hình. Và sau đó, giai điệu nguy hiểm quay trở lại. Có lúc giai điệu khải hoàn vang lên, ám chỉ Frodo đang dần tìm thấy hy vọng, nhưng rồi lại vụt tắt và mình lại nghe giai điệu của Bernard Herrmann khi Frodo phát hiện đây là một cái bẫy. Sau đó, dù đã thoát ra được, nhưng giai điệu ghê rợn của Sloth vẫn vang lên ám ảnh Frodo, dù trong phân cảnh này, Sloth không còn xuất hiện. Và cuối cùng là một trong những con quái vật đáng sợ nhất, Balrog. Trong cảnh phim này, sau khi thoát khỏi sự tấn công của đám orc, giai điệu đại diện cho Hiệp hội Nhẫn Thần vang lên, biểu tượng cho chiến thắng. Nhưng chiến thắng này không kéo dài lâu, cho đến khi có một thứ khác thức dậy. Giọng ngâm nga của dàn đồng ca nam, cộng thêm tiếng hô theo phong cách thổ dân, đã mở đầu cho cuộc tấn công của Balrog. Khi nguy hiểm đến gần, âm nhạc cũng tăng dần kịch tính với lời hát: ngọn lửa cháy xém làn da ta, nỗi sợ hãi cháy xém con tim ta, quỷ vương bóng tối đang đến trong ngọn lửa rực cháy. Và khi Gandalf đưa nó xuống địa ngục, bản nhạc kết thúc nặng nề như một gánh nặng ngàn cân. Và im lặng. Cho đến khi Gandalf rơi xuống vực, một giọng ca cao vút vang lên như một bản thánh ca khóc thương những cứu thế. Từ những phân đoạn này, Howard Shore tiếp tục đẩy kịch tính lên đỉnh điểm trong những phân cảnh chiến đấu hoành tráng. Ở đây không còn những cảm xúc cá nhân mà là sự tập hợp của nhiều cảm xúc trong một khung cảnh rộng lớn, mà trận Hornburg là một ví dụ điển hình. Liên hệ với tập trước thì mình sẽ nhận ra bản nhạc là sự kết hợp giữa giai điệu của Isengard và Mordor. Tuy nhiên, trận chiến cũng có những giây phút hy vọng, với giai điệu chủ đề của Hiệp hội Nhẫn Thần vang lên khi phe thiện đang thắng thế. Và khi nhà vua phá vòng vây ra ngoài, bản nhạc chủ đề của Rohan vang lên với một sắc thái đầy vinh quang.
Và Gandalf xuất hiện với giọng ca từ thiên đường và bản nhạc khải hoàn như thể đây là đấng cứu thế. Rồi trận chiến kết thúc, nhưng lúc này giai điệu nguy hiểm lại đột ngột vang lên sau cánh đồng. Sauron chưa thể kết thúc bản nhạc. Bóng tối rồi sẽ quay lại. Từ những quái vật hung bạo đến những trận chiến đẫm máu, Howard Shore đã mang đến cho khán giả một trải nghiệm căng thẳng cực độ bằng âm nhạc. Những giai điệu này sở dĩ chứa đầy sự lo âu và sợ hãi, có lẽ là vì những bản nhạc này tồn tại chung trong một thế giới của những phép thuật nhiệm màu, của lòng dũng cảm và hy vọng. Trong một khoảnh khắc nào đó, bộ phim có thể vô cùng u tối, nhưng sự u tối này lại làm cho những khoảnh khắc hy vọng tỏa sáng hơn, để ánh sáng đó lại có thể xuất hiện vào những giờ phút tối tăm, khi tưởng chừng mọi ánh sáng khác đều đã biến mất. Sau khi tạo dựng dàn khung cho câu chuyện và đẩy kịch tính ở những giờ phút quyết định, Howard Shore tiếp tục dùng âm nhạc để miêu tả sự thay đổi của nội dung và sự thay đổi trong nội tâm con người, qua đó đưa hành trình của mình đến điểm hoàn hảo cuối cùng.